Hello mọi người, Thi lại quay trở lại với mọi người rồi đây. Hiện tại Thi đang đứng ở bờ biển Quy Nhơn này. Xem thử. Ui trời ơi, nó hiện lên vẫn rất là đẹp này. Cái to TMS, mọi người có thể hình dung được cái đường cong này không ạ? Các bạn ở xa nha. Nếu các bạn chưa bao giờ đến Quy Nhơn thì hãy dành thời gian ghé thăm thành phố Yên Bình này một lần nha. Bây giờ thời tiết hôm nay thì đi mùa mưa mà lựa những ngày nắng là phải nói là du lịch bá cháy Bùi Chét luôn. Còn nếu mà những ngày mưa mà gặp mưa thì chúng ta hẹn lần sau. Ok nha mọi người. Hello, xin chào tất cả mọi người nha. Hôm nay thời tiết nắng đẹp trở lại rồi. Chúng ta đang xuất hiện ở cái giao điểm của Ngô Mây với lại đường Thanh Niên. Lộ trình tiếp theo thì dự kiến sẽ đi qua Melody mọi người. Thì hành trình có lẽ là Thi sẽ di chuyển trên đường Nguyễn Thái Học nha. Sau đó cắt qua đường Lý Thái Tổ và tiếp cận với lại Melody. Vì sao hôm nay chúng ta đi Melody? Thì thực tế thì để có cái thông tin rằng là khoảng ngày 5 tháng 11 thì là dự án Melody sẽ được tiếp tục xây dựng trở lại. Đấy, và đây là cái thông báo của bên chủ đầu tư Kim Cúc đó. Thì cũng hy vọng rằng là nó sẽ quay trở lại tiếp tục xây dựng để nhà đầu tư nhanh chóng có cơ hội nhận nhà rồi vận hành đó. Chứ không cứ mỗi một năm qua đi thì chúng ta lại mất đi một năm sở hữu căn nhà. Đó là về pháp lý rõ ràng nó như vậy nha. Thì mọi người có thể xem cái thông báo ở trên màn hình. Đi Melody thì cũng được dịp chill mọi người. Thì Quy Nhơn khu vực đó cũng rất là đẹp. Hy vọng là ánh nắng vẫn sẽ trải đều để lên khung hình nó đẹp hơn. Tuy hạn chế ở cái máy quay thì nếu mà thiếu sáng thì nó sẽ không được đẹp hơn mọi người. Nó sẽ kiểu tối tối. Nhiều bạn cũng bảo rằng là cần phải thay máy quay đi. Nhưng mà tiền đâu mà thay. Và có thay cũng vậy mọi người, phải có hậu kỳ. Mà đôi khi hậu kỳ nhiều thì cũng có người phản ánh là tại sao làm cho cảnh nó không thực đó. Phải điều chỉnh sáng thì tất nhiên rồi, mấy cái yếu tố khác rồi tính tạo hòa tương phản phải điều chỉnh theo hết. Thì mình không phải chuyên gia thì đôi khi nó sẽ có những cái tỷ số nó không gọi là tương hợp với nhau đó. Nó sẽ gây cảm giác khó chịu cho người xem. Đấy, thì thôi thì có sao quay vậy, đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ rẽ qua Melody. Ở dưới kia thì nắng nó đẹp hơn, sao độ lên này trời nó chui vào trong mây mất rồi nên nó sẽ hơi tối tối tí. Nếu mà nhìn lên bầu trời thì bạn dễ dàng nhận thấy sự khác biệt. Nửa bầu trời bên này thì hơi tối, nửa bầu trời từ đoạn quảng trường trở xuống thì lại khá là đẹp đấy, nắng lên cũng rất là hay ho cho cái kiểu thời tiết này ở Quy Nhơn. Hôm nay về cái dự án Melody thì chúng ta xem cảnh thôi, pháp lý các kiểu tiến độ thì đã thông báo rồi. Giờ chúng ta đi xem và coi thử là ở đó thì có cái gì thuận tiện để chúng ta đầu tư và xem xét thử là đánh giá lại lần này mọi người mua Melody khoảng tỷ mốt thì sau này đầu tư lời không, còn khoảng 45 năm để theo anh em xem thử, cân đối thử tỷ mốt tiền liền. Bây giờ khoảng 1 tỷ mốt thì mua được cái gì, mua ở đâu, và nếu mà đặt ở Quy Nhơn này thì ok không. Nếu mà đặt ở Melody thì có thể tham khảo cái tính vận hành của TMS, tính vận hành của FLC cộng với lại cạnh tranh từ Vietcell, từ Grand Center và các hệ thống khách sạn hiện hữu. Đứng ngay dưới chân tòa này là tòa Tropical này. Đó, rõ ràng ngay dưới chân tòa Tropical này thì hai bên sát luôn á. Giờ mua Melody với lại mua FLC thì trước hay sau gì thì FLC nó cũng sẽ hoàn thành về pháp lý thôi, nên
với quan điểm cá nhân của Thi thì nên mua FLC. Đấy. Còn nếu mà ai mua Melody ấy thì Thi vẫn có dở hàng bình thường nghe. Nói chung là bán tất, cái gì có hàng là bán tất. Thì chỉ cái điều là nếu mà chúng ta so sánh giữa điều này và điều kia thì chúng ta phải chọn lựa thôi. Đấy. Điểm khác biệt giữa tòa FLC và tòa Melody là cái tầm view chung của hai bên sẽ khác nhau. Một anh thì sẽ view đẹp nhất là về Mũi Tấn, còn một anh thì sẽ view trực diện thành phố Quy Nhơn là đẹp nhất. Sorry, trực diện về cái bờ biển Quy Nhơn trên đường An Dương Vương là đẹp. Nó khác về tầm view. Melody thì nó sẽ tránh một phần tầm view của lại FLC theo hướng Tây, và ngược lại thì nếu mà hướng Đông Nam của Melody tòa Tropical thì có khả năng sẽ bị tránh bởi tòa FLC. Và đây tòa Flamingo này thì không bị ảnh hưởng gì nhiều. Giờ chúng ta lại rẽ ra Chương Dương. Đây, nắng đẹp đi lang thang một tí thôi. Vì sao Melody thì mọi người thường hiểu là của Hưng Thịnh, nhưng mà hôm nay lại Kim Cúc lại ra thông báo. Thì thực tế là những cái khu đất này trước là cấp do Kim Cúc để làm khách sạn, rồi sau đó thì chúng ta sẽ có sự chia sẻ quỹ đất để phát triển dự án cho nhà đầu tư Hưng Thịnh, phát triển hai cái dự án, hai tòa nhà của dự án Melody đó. Nhưng mà về nguyên tắc thì vẫn là đất cấp do Kim Cúc, nên là Kim Cúc vẫn là chủ đầu tư. Còn tất nhiên là trong đó nó sẽ phân chia cổ phần theo các kiểu, thì mình không nắm rành. Mà thực tế thì mua cũng không nên nắm rành. Cái bàn giao nhà thì thực ra trước khi mà bàn giao nhà xong thì chủ đầu tư hết rồi, hết cái quyền hạn rồi. Sau này ban quản lý tòa nhà họ sẽ nắm cái quyền gia hạn hay không. Thực tế thì ở Quy Nhơn cũng chưa có cái tòa nhà nào đạt đến cái mức gia hạn như vậy, nên là chúng ta cũng phải chờ đợi thêm. Ở các thành phố thì những cái tòa chung cư cũ thì bên đó cũng là đang một số cái vấn nạn của an toàn phòng cháy chữa cháy, an toàn khu sinh hoạt. Vì chung cư cũ thì nó sẽ xuống cấp, nhưng mà giờ giá thành thì quá cao, đền bù ra ngoài thì tính về tính sử dụng hay là tính về quỹ đất, để nói chung là giữa cái bên sở hữu, bên giải phóng mặt bằng, đền bù thì nó chưa có sự gọi là hài hòa đồng nhất, nên dẫn đến là các cái tòa chung cư cũ nó vẫn còn hiện hữu, vì đó là chung cư cấp và thuộc sở hữu lâu dài mà. Nên là về quyền hạn chung cư là mọi người đừng có lo lắng là cái việc là ở dưới đất hay là chung cư sau này bị lói lại, bởi vì nó thuộc về hai cái pháp lý khác nhau. Pháp lý 50 năm thì là những tòa như Melody, FLC, TMS ở Quy Nhơn đấy. Còn pháp lý lâu dài thì là giống hệt như những cái tòa chung cư cũ mà chúng ta đang gặp cái vấn nạn về an toàn vì quá cũ ấy, mà chưa có sự đồng nhất để mà giải quyết trong việc xây dựng lại hay là đền bù ấy đấy. Thì mà nhà nước thì chúng ta thì tôn trọng quyền sở hữu bất động sản, nên nếu mà cư dân trong đó không đồng ý thì cũng không thể tháo dỡ được ngôi nhà đấy. Nó vừa có cái ưu đó là đảm bảo quyền sở hữu, nhưng mà cái nhược đó là chỉ cần một người không đồng ý là sẽ không xử lý được cái tòa nhà đó. Và bây giờ thì luật thì đang định hướng là thay đổi theo cái việc là tỷ lệ phần trăm cao là được đấy. Có nghĩa là phần lớn mọi người đồng ý thì chúng ta sẽ phải đồng ý về di chuyển và chấp nhận cái mức đền bù đấy. Cơ chế nào, cái điều luật nào thì nó cũng sẽ có ưu và nhược, nhưng mà cái nào phát triển tốt thì chúng ta ủng hộ thôi. Đấy là quan điểm cá nhân của Thi. Và hiện tại thì chúng ta đang đứng ở bờ biển Quy Nhơn. Hôm nay đẹp dã man con ngang luôn. Tại sao chúng ta không lượm cái điện thoại ra và quay một vài cảnh đẹp chiêu chiêu nha.
Đầu tiên là sẽ là cảnh ôm trọn góc bờ biển này. Thôi không phải rồi. Hello mọi người, Thi lại quay trở lại với mọi người rồi đây. Hiện tại Thi đang đứng ở bờ biển Quy Nhơn này. Xem thử. Ui trời ơi, nó dựng lên vẫn rất là đẹp này. Cái to tí mét. Mọi người có thể hình dung được cái đường cong này không ạ? Các bạn ở xa nha. Nếu các bạn chưa bao giờ đến Quy Nhơn thì hãy dành thời gian ghé thăm thành phố yên bình này một lần nha. Bây giờ thời tiết hôm nay thì đi mùa mưa mà lựa những ngày nắng là phải nói là du lịch bá cháy bùi chét luôn. Còn nếu mà những ngày mưa mà gặp mưa thì chúng ta lựa ngày sau. Ok nha mọi người. Hello, xin chào tất cả mọi người, rất vui được gặp lại tất cả mọi người trong video ngày hôm nay. Và hiện tại tôi vẫn đang sẽ bán cái con này, con Action 4 của tôi. Đấy, và cái mắt kính đổi màu này tôi sẽ đăng lên TikTok để mọi người tham khảo qua khi sử dụng nó như thế nào. Tôi thấy là khá là ok để mọi người cân nhắc ấy. Còn bán luôn cái khẩu trang nữa cũng được, cái khẩu trang này xài khẩu trang 5D xài cũng ok nha. Ok, chúng ta đi lên thôi. Sau khi một màn tranh thủ bây giờ ta lại tiếp tục di chuyển rồi. Đấy thì về kiểu căn hộ thì một số cái kiến thức cơ bản thì có thể nắm được để chia sẻ với mọi người. Còn ai muốn mua thì có thể là liên hệ kỹ hơn. Còn tất nhiên là cái gì cũng cần phải có thời gian tìm hiểu thì mọi người mới rành rọt được, nên mọi người cứ xem cái này tìm hiểu trước ấy. Thông tin bây giờ quá nhiều. Đấy, nó có cái lợi của việc tự tìm hiểu là ta sẽ định hình được cái dự án và không hoàn toàn nghe nhân viên tư vấn. Tại nhân viên bán hàng ấy nó khác biệt với lại nhân viên tư vấn môi giới. Nó khác chỗ nào? Cái anh tư vấn là anh sẽ đưa ra cả ưu và nhược, còn cái anh bán hàng ấy là ảnh chỉ tập trung cho sao cho bán được hàng thôi. Cái nhà đó nó ưu và nhược thì sẽ nói cái ưu nhiều hơn cái nhược, và có thể là dùng những cái thủ thuật ngôn ngữ để chuyển từ cái nhược thành cái ưu. Có nghĩa là thực tế thì nó không giải quyết được vấn đề, nhưng nói nghe thì thuận miệng lắm. Đấy là cái việc chúng ta cần phải tự tìm hiểu, cân nhắc là nó là như vậy chứ không phải là gì đâu. Còn tất nhiên rồi, ai làm việc cũng muốn bán được hàng, đặc biệt là sale. Không bán hàng chết đói. Đấy. Nhưng mà khi mà có một câu anh Hùng nói rất đúng đó, thì việc cung cấp thông tin là của sale, ra quyết định là của người đầu tư. Đấy. Đó. Đó là anh em cứ cân nhắc, cứ tìm hiểu kỹ rồi sau đó mua. Đấy. Rồi các mấu rồi các kiểu thì còn tùy. Nói chung làm thì ai cũng nên chừa cho nhau đường sống cho nó chắc ăn. Chứ hôm nay chúng ta xén thịt người khác thì ngày mai cũng có người khác lấy chúng ta chút máu à. Mọi người có đồng tình không, hay là chỉ là thấy nó hơi kỳ kỳ không? Bình thường mọi người ở trong cái ngành bất động sản là cắt máu là thôi chứ tan xương nát thịt. Nói chung là cuộc chiến đó thì thắng thì cũng vui, nhưng mà chẳng có gì, làm công không anh. Người mua thì giá rẻ nhất là được, không quan trọng. Thôi những cái chuyện góc khuất của nghề nghiệp
nó sẽ không làm ảnh hưởng đến chúng ta ngắm cảnh đâu nha. Quá đẹp. Khi đi dọc đoạn này một đoạn thì vẫn thấy rất là đẹp mọi người, không thể chê được. Đây, ở đây nếu mà mọi người ở Melody này, Flamingo này, tòa Flamingo, tòa Tropical đấy, dọc cái đường này, trời ơi, ra biển rất là gần luôn, quá đã. Thì dạng cái hồ này thì không phù hợp cho những người mà mua để ở lâu dài, kiểu mà vừa tích lũy được khoảng 1 tỷ mà để mua nhà để ở đâu. Không, nó phù hợp cho những đại gia tầm khoảng 10 tỷ trở lên, 5 tỷ cũng được nhưng mà đấy nói 10 tỷ cho nhiều, 10 tỷ trở lên để sở hữu cái nhà thứ hai mọi người. Nó không phải cái nhà chính để vui chơi, cho thuê, khai thác như vậy thì rất là phù hợp nha. Chứ không nói tại sao mày cứ chê mấy cái căn 50 năm. Không phải, tại vì Thi là thuộc cái tầng lớp gọi là, mọi người biết cái giới hạn về nhận thức không? Đấy, Thi là thuộc cái tầng lớp là chưa giàu còn phải tích góp ăn từng ngày, thì thấy đó ra 1,5 tỷ, 1 tỷ, hơn 1 tỷ cho cái tòa căn Melody 1 phòng ngủ thì nhiều. Thế nhưng mà so với người sở hữu 10 tỷ, 100 tỷ thì nó không là gì. Đấy, nên là Thi hay kiểu nó bị hơi ghét cái căn hộ kiểu này, là tại vì cái nhận thức của Thi thôi, chứ không phải là cái sản phẩm không tốt. Đó, mình phải thừa nhận là do cái tầm của mình đã chưa đạt để sở hữu những cái bất động sản như vậy. Chứ Thi mà có 100 tỷ ha, chơi luôn 10 căn cũng được. Thì thực tế là vận hành hay là bán lại hay là kiểu đó, nó khó khăn cho cái thành phần của chúng ta thôi. Còn đối với người siêu giàu, người giàu và người tận hưởng thì nó quá là bình thường nha anh em. Đấy, để rõ quan điểm. Đúng rồi, Thi phát hiện rồi, do ngày xưa là mình không có làm rõ quan điểm đoạn này. Đã nhiều anh em cứ bảo mình hơi bị phiến diện, nhưng đúng là do cái tầm nhận thức đó mọi người. Ok, thôi mình sẽ kiểu tiếp nhận nhiều luồng khác nhau đi, cho nó sẽ mở mang cái đầu hơn. Vừa đi dạo bộ, vừa chém gió, vừa tận hưởng cảnh vật. Đấy, cuộc sống như vậy là vui. Nhưng đúng rồi, khoảnh khắc chúng ta cần phải truyền đi niềm vui, truyền đi cảm xúc thì chúng ta sẽ là người như vậy. Nhưng tắt cam xuống ai biết tôi còn vui không. Ok, thì xin phép dừng video nha. Và hôm nay thì chắc có lẽ là video tiếp theo thì sẽ đi cái khu vực trên Lam Mơ luôn mọi người. Khu vực bên dọc núi có những cái khu nhà trên đó. Bữa trước là hẹn có cái xe số cũ chinh chiến thì đi, thì hôm nay mình đã mượn được chiếc xe này của vợ rồi thì mình sẽ đi. Cảm ơn anh em nha. Nếu mọi người quan tâm thì tìm xem tiếp cái video phía sau. Và bây giờ thì xin phép dừng ạ.